Một trong những lợi thế nổi bật của sàn Xnet so với những cái sàn khác đó là sàn có hỗ trợ rất là nhiều những cái loại tài khoản khác nhau. Trong đó thì có phân ra làm hai nhóm, đó là nhóm tài khoản tiêu chuẩn và nhóm tài khoản chuyên nghiệp. Tuy nhiên cũng chính vì cái việc cung cấp nhiều loại tài khoản khác nhau như thế này cho nên nó sẽ dẫn đến cái sự khó khăn trong cái việc lựa chọn của trader. Một trader mới thì đôi khi chúng ta sẽ không biết là chúng ta nên lựa chọn cái loại tài khoản nào để giao dịch. Nhằm giúp cho các bạn thuận lợi hơn trong quá trình lựa chọn tài khoản, ở trong video này tôi sẽ đưa ra những cái đánh giá chi tiết nhất về hai cái loại tài khoản phổ biến hay được trader sử dụng, đó là tài khoản Drawspeed và tài khoản Zero. Đánh giá xem loại tài khoản nào cho chúng ta cái chi phí giao dịch rẻ hơn. Và cụ thể hơn nữa đó là nó có phù hợp với phong cách giao dịch của các bạn không. Các bạn hãy cùng theo dõi trong video nhé. Để có thể tự học Forex một cách bài bản, các bạn hãy bấm vào nút đăng ký ở phía dưới video này. Team đã tổng hợp kiến thức về Forex theo từng danh sách phát. Khi click vào tên kênh, các bạn có thể tìm đến phần danh sách phát quan trọng này. Bên cạnh đó, bạn có thể truy cập vào website của kênh Tự học Forex. Chúng tôi đã để trong phần mô tả của mỗi video. Bạn có thể truy cập trực tiếp vào website để cập nhật những thông tin mới nhất và chính xác nhất về thị trường này. Trước hết chúng ta tìm hiểu tổng quan về cái tài khoản Drawspeed và tài khoản Zero. Về tài khoản Drawspeed thì đây nó là một cái tài khoản vừa có thu phí thông qua Spread và vừa có thu phí commission. Spread ở trên cái loại tài khoản này thì nó tương đối là thấp, có lúc thì chỉ từ 0 pip. Phí commission thì nó thường là 3,5 đô tính cho một lot, tính cho một chiều. Và nếu như các bạn tính cho 2 chiều thì nó sẽ là 7 đô cho một lot. Loại tài khoản này thì các bạn có thể sử dụng cho scalping, day trading hoặc là dùng nó khi có sử dụng robot giao dịch. Về tài khoản Zero thì đây nó cũng là một cái loại tài khoản mà có thu phí thông qua Spread và phí commission. Spread đối với loại tài khoản này nó bằng 0 trong suốt 95% thời gian giao dịch và nó áp dụng trên hơi 30 cặp tiền. Phí commission thì thông thường với loại tài khoản này nó sẽ cao hơn phí commission trên tài khoản Drawspeed. Tài khoản này thì nó phù hợp với giao dịch theo tin hoặc là những cái chiến lược cần spread cực thấp. Nói đơn giản thì với tài khoản Drawspeed thì nó có spread thấp và commission thấp. Thế còn với tài khoản Zero thì spread gần như là bằng 0 và commission thì cao hơn so với tài khoản Drawspeed. Nhưng cụ thể thì phí rẻ hơn nó là loại tài khoản nào? Các bạn đừng vội kết luận. Bây giờ chúng ta sẽ cùng đi phân tích từng phần nhé. Đầu tiên chúng ta sẽ đánh giá thông qua spread trung bình. Spread nó là một cái yếu tố mà rất nhiều trader quan tâm. Tôi đưa ra ở đây một số những cái thông số với một vài những cái sản phẩm tiêu biểu. Đầu tiên đó là sản phẩm euro đô la. Spread đối với cái sản phẩm này trên tài khoản Drawspeed nó từ 0,1 cho đến 0,3 pip. Đối với tài khoản Zero thì spread của nó là bằng 0 ở hầu hết thời gian. Thứ hai là với sản phẩm vàng. Thì sản phẩm vàng trên tài khoản Drawspeed nó có spread là từ 3 cho đến 6 pip. Trên tài khoản Zero thì nó có spread là từ 0 cho đến 1 pip. Ở sản phẩm thứ ba là đồng bảng Anh tính theo đồng đô la. Thì trên tài khoản Drawspeed nó có spread là từ 0,2 cho đến 0,5 pip. Trên tài khoản Zero thì nó là từ 0 cho đến 0,2 pip. Như vậy nếu chỉ xét riêng về spread thì tài khoản Zero luôn nhỉnh hơn. Tuy nhiên thì khi giao dịch ngoài cái phí spread này thì chúng ta cần phải chịu thêm một cái loại phí nữa, đó là phí commission. Và đây nó mới là loại phí tạo ra cái sự khác biệt. Đối với tài khoản Drawspeed thì phí commission nó tính gần như là cố định đối với các cái sản phẩm khác nhau. Và con số cụ thể ở đây đó là 3,5 đô tính cho một lot, tính cho một chiều. Một cái lệnh khi mà chúng ta đã mở rồi và khi chúng ta chốt lệnh thì tổng lại cái phí mà chúng ta sẽ mất cho 2 chiều đó là 7 đô cho một lot. Đối với tài khoản Zero thì phí commission nó sẽ cao hơn một chút, khoảng là từ 3,5 cho đến 4 đô tính cho một lot, tính cho một chiều. Nhưng mà lưu ý nó còn tùy vào sản phẩm nữa nhé. Ở trên màn hình ở đây thì các bạn có thể thấy thông tin liên quan đến cái tài khoản Zero. Và cái sản phẩm mà tôi đang giới thiệu ở đây đó là các cái sản phẩm hàng hóa. Và các bạn có thể nhìn thấy ở đây này, cái phí commission hay là phí hoa hồng thì rất là nhiều những cái sản phẩm hàng hóa ở đây có cái phí commission khá là cao, nó đến tận 85 đô cơ. Đấy, cái này là con số tính cho một lot đấy ạ. Thế còn nếu như mà cùng với những cái sản phẩm này nhá, tôi chọn đến tài khoản Drawspeed này. Đấy, nó chỉ là 3,5 đô tính cho một lot, tính cho một chiều mà thôi. Đây, lấy ví dụ trên một cái tài khoản cụ thể luôn. Và cái tài khoản hiện tại mà tôi đang đăng nhập đó là tài khoản 905. Đây ạ, 905 này nó là một cái tài khoản Zero nhé. Và tôi sẽ bật cái phần terminal này lên để các bạn xem ạ. Tôi sẽ thử giao dịch 0,1 lot đối với cái sản phẩm bạc này. Đó. Thì tôi sẽ bấm một cái lệnh sell ở đây. Đó, thì các bạn thấy với 0,1 lot thì tôi đã mất 10 đô cho cái phí commission này. Cái 10 đô này là nó đã tính cho cả hai chiều rồi đấy ạ. Cái nền tảng MetaTrader 4 thì nó thể hiện là như vậy. Đối với MetaTrader 5 thì có thể nó sẽ tính cái phần phí commission hơi khác một chút. Nhưng mà tổng lại thì nó vẫn là 10 đô thôi.
Bây giờ tôi sẽ thực hiện một cái lệnh đối với cái sản phẩm vàng. Đấy, thì tôi sẽ bấm một cái lệnh sell cũng là 0,1 lot nhé. Đây ạ. Cái phí commission của nó là chỉ 1,1 đô mà thôi. Rồi bây giờ tôi sẽ chuyển sang tài khoản Raw Split. Đây, tài khoản Raw Split là tài khoản 898. Đây ạ. Đầu tiên thì tôi cũng sẽ thực hiện giao dịch 0,1 lot với cái sản phẩm bạc. Tôi bấm một cái lệnh sell này. Đó, các bạn thấy cái phí commission ở đây nó chỉ là 0,7 đô mà thôi. Bên kia nó là 10 đô, bên này nó là 0,7 đô, một con số chênh lệch rất là lớn đúng không ạ? Đối với cái sản phẩm vàng này. Đó, thì tôi cũng sẽ bấm vào cái lệnh sell. Và các bạn thấy ở đây, phí commission của nó cũng là 0,7 đô. Nó thấp hơn cái con số là 1,1 đô trên cái tài khoản Zero mà lúc này chúng ta đã giao dịch. Đó thì nhìn chung á, là với cái tài khoản Raw Split thì cái phí commission nó sẽ thấp hơn so với cái tài khoản Zero. Và có những cái sản phẩm thì nó thấp hơn rất là nhiều. Đánh giá về tổng chi phí tính cả split và phí commission. Thì xét trên cái sản phẩm euro đô la, khối lượng giao dịch ở đây vẫn là một lot nhé. Thì ví dụ split trên cái tài khoản này là 0,2 pip. Thì khi mà tôi giao dịch một lot tôi sẽ mất là 2 đô. Phí commission ở đây là 7 đô tính cho một lot, tính cho cả hai chiều. Như vậy tổng chi phí của tôi phải mất đó là 9 đô. Ở trong khi đó thì với tài khoản Zero thì cái split của nó là bằng 0. Phí commission là từ 7 cho đến 8 đô. Như vậy tổng chi phí ở đây là mất từ 7 cho đến 8 đô. Thành ra là với cái sản phẩm euro đô la này thì trên tài khoản Zero nó sẽ có cái tổng chi phí là nhỏ hơn. Và đối với các sản phẩm vàng ấy thì trên tài khoản Raw Split cũng tính cho một lot giao dịch nhá. Thì cái tổng phí mà tôi phải mất là 11 đô. Thế còn với tài khoản Zero thì cái tổng phí mà tôi phải mất đó là từ 11 cho đến 12 đô. Như vậy ở đây đối với các sản phẩm vàng thì tài khoản Raw Split nó sẽ có cái chi phí là rẻ hơn. Một số những cái sản phẩm khác ví dụ như là bạc hay là platinum vân vân thì trên tài khoản Raw Split nó lại có cái tổng chi phí là rẻ hơn. Bây giờ cùng đánh giá hai cái loại tài khoản này theo chiến lược giao dịch. Thứ nhất là với chiến lược giao dịch scalping và giao dịch tần suất cao. Đây là cái dạng giao dịch cần speed cực thấp, nhạy với từng pip. Do vậy tài khoản Zero sẽ phù hợp hơn. Với phong cách giao dịch theo tin tức thì speed trên tài khoản Raw Split có thể nới rộng hơn. Do vậy chúng ta nên sử dụng cái tài khoản Zero vì nó có cái tính ổn định hơn. Với những người giao dịch có sử dụng robot giao dịch ấy thì thông thường là họ sẽ ưu tiên cái chi phí thấp và tối ưu speed cũng như là commission. Thì ở đây các bạn có thể hướng đến sử dụng tài khoản Zero. Với những người giao dịch swing trading, các cái lệnh giao dịch thường giữ dài ngày, có thể là một vài ngày cho đến một vài tuần, thì split nó ít khi là một cái thông số đáng phải quan tâm. Commission nó cũng không ảnh hưởng nhiều, cho nên các bạn có thể giao dịch cái loại tài khoản nào cũng được, do split hay là Zero đều có thể phù hợp. Và ở đây thì cũng cần phải nói thêm như thế này, những cái thông số mà chúng ta so sánh ở trên có cái sự chênh lệch về chi phí đó thì nó chỉ thực sự đáng kể khi mà chúng ta giao dịch với những cái khối lượng lớn. Thế còn nếu như mà chúng ta giao dịch với những cái khối lượng nhỏ, ví dụ như là 0,01 lot hoặc là 0,1 lot trở lại, một cái số lượng lot khá là nhỏ thì cái sự chênh lệch về phí nó không đáng kể. Chúng ta sử dụng cái loại tài khoản nào nó cũng như nhau mà thôi. Đối với những cái trader mới không quen tính phí, ưu tiên cái sự đơn giản thì có lẽ là với cái tài khoản Zero nó sẽ phù hợp hơn. Bởi vì khi này cái speed nó gần như là bằng 0, các bạn dễ tính lời lỗ hơn. Đó thì ở đây để có một cái sự đánh giá chung giúp cho các bạn có cái nhìn rõ hơn thì tôi tóm lược lại một vài những cái thông tin như thế này. Nếu như chúng ta xét về chỉ tiêu speed thì tài khoản Zero ưu thế hơn. Nếu như chúng ta so sánh về chỉ tiêu phí commission thì tài khoản Raw Split là ưu thế hơn. Tổng chi phí ở đây thì rất là nhiều những cái sản phẩm tài khoản Zero nó chiếm ưu thế. Tuy nhiên cũng khá là nhiều những cái sản phẩm tài khoản Raw Split lại có lợi thế. Nếu như xét về độ ổn định thì có lẽ là tài khoản Zero sẽ chiếm ưu thế hơn. Và một cái lời khuyên ở đây là đối với các cái sản phẩm mà các bạn đang giao dịch thì cái quá trình giao dịch để lựa chọn tài khoản nào nó phù hợp hơn thì tốt hơn hết đó là các bạn hãy kiểm tra nó trên những cái tài khoản demo. Xem là cái phí giao dịch với cái loại tài khoản nào nó ưu thế hơn thì các bạn sẽ lựa chọn cái loại tài khoản đó. Và thông thường thì với những cái bạn giao dịch hàng hóa nhiều thì các bạn sẽ thích lựa chọn tài khoản Raw Split. Thế còn nếu như mà chúng ta thường xuyên giao dịch với những cái sản phẩm Forex hay là các cái cặp tiền tệ thì có lẽ tài khoản Zero nó là một cái loại tài khoản tốt để cho các bạn có thể lựa chọn. Vâng, như vậy trên đây là những cái thông tin liên quan đến phí giao dịch trên tài khoản Raw Split và tài khoản Zero mà tôi muốn gửi đến các bạn. Trong quá trình giao dịch, nếu như có gì thắc mắc, muốn tìm hiểu thêm thì các bạn có thể liên hệ với team hoặc có thể đặt câu hỏi ở dưới video
team sẽ hỗ trợ và trả lời các bạn trong thời gian sớm nhất. Trước khi rời đi, đừng quên cho video một like cũng như bấm vào nút đăng ký, bấm vào quả chuông bên cạnh để có thể cập nhật những thông tin mới nhất khi mà kênh phát hành.